Ngày nào cũng đi chơi bài. Con mắng bố, vì bố không ở nhà, cứ đi chơi thôi. Bố chỉ chơi bài những ngày nghỉ mà. Có cả heo đánh bài đúng không? Bố chưa bao giờ thắng. À ha, làm sao con biết được? Bố gọi họ là vận may. Nhưng người ta lại biến bố thành heo. Mà heo thì không thắng được người rồi. Bố cứ đi chơi bài như vậy. Tiền bạc để dành của các mục đích chi tiêu lớn. Học tập, mua sắm và kỳ nghỉ hè, nghỉ lễ. Sau mỗi lần chơi bài về, túi bố chỉ còn vài đồng bạc lẻ. Làm gì đến mức đó hả Xoài? Cũng chưa đến nỗi đánh bạc cả ngày. Nhưng mỗi khi được nghỉ, có điện thoại là bố biến mất. Nếu không muốn gia đình này tan nát, con xin khuyên bố một câu chân thành. Cờ bạc nhà cũng chẳng còn. Vợ con đi mất còn mình bơ vơ. Chứ đừng nghe người ta nói. Con thở là còn ngỡ nhé. Đêm nằm nghĩ lại mà xem. Dân chơi cờ bạc như voi phá nhà.